Tôi và bạn gái đều tưởng đối phương giả vờ là phú nhị đại. Bên ngoài chúng tôi cùng nhau vừa học vừa làm, nhưng sau lưng lại nhăm nhe khối tài sản cách xù của đối phương. Cho đến khi một phú nhị đại thật sự trong trường công khai tình yêu, mới phát hiện ra cả hai chúng tôi đều nghèo thật. Thế là chúng tôi quyết định chia tay và phân chia tài sản. Ngay lập tức tôi lấy mảng kinh doanh đi học, tôi giành được mảng chạy vặt. Ngay cả chiếc bao cao su cuối cùng, chúng tôi cũng quyết định dùng nốt rồi thôi. Từ đó mỗi người tự kiếm tiền, không ai nợ ai. Ngay mà thiếu gia nhà họ Trang và tiểu thư nhà họ Liễu công khai, họ đã phát lì xì trong tất cả các nhóm chat của trường. Tôi dựa vào tốc độ tay săn bé giúp người khác, đã giật được 800 tệ. Hôm nay vận may thật tốt, giật được cả tháng tiền sinh hoạt. Ngay sau đó tôi chợt nhận ra có gì đó không ổn. Hóa ra cậu không phải là tiểu thư của nhà họ Liễu giàu có đó. Tay cậu ấy đang hâm nóng đồ ăn cho tôi. Vẻ mặt cô ấy thay đổi. Trang bất phàm. Vậy cậu cũng không phải là thiếu gia nhà họ Trang. Tôi lắc đầu. Đũa của cô ấy rụt lại. Cái chìa khóa rau xi của cậu không phải là chìa khóa thật à? Tôi ngập ngừng một lúc. Đó chỉ là cái bật lửa thôi. Vậy chiếc xe điện của cậu thật sự tên là Maserati à? Đúng vậy. Cậu không thấy nó vừa dễ thương vừa cao quý sao? Có khí chất của một chiếc Maserati. Sai rồi. Tất cả đều sai rồi. Hai chúng tôi nhìn nhau. Hóa ra chúng tôi luôn coi đối phương là phú nhị đại già nghèo. Để xoa dịu sự ngượng ngùng, tôi cúi đầu ăn một miếng mì lớn, nhưng vô tình bị một miếng vỏ ớt mắc trong cổ họng. Mắc đến nỗi mắt tôi nổ đom đóm. Nhân viên phục vụ rất tinh ý, cầm một ly nước chạy lại. Set ăn này không bao gồm nước uống, nhưng chỉ 5 tệ thôi ạ. Tôi vội xua tay. Không cần đâu. Liễu Như Yên cao mày. Uống đi. Tôi trả. Cũng không cần. Tiền của cậu cũng là tiền tôi. Tu một hơi hết cả bình nước lọc miễn phí. Cuối cùng cũng trôi được miếng vỏ ớt đó. Nhân viên phục vụ chứng kiến toàn bộ quá trình, mặt lộ rõ vẻ thương cảm. Liễu Như Yên, hôm nay là sinh nhật tôi. Cậu lại dẫn tôi đi ăn set giảm giá mua chung. Trang bất phàm, hôm sinh nhật tôi, cậu mua cho tôi trà sữa cũng là loại mua một tặng một. Quả nhiên người cậu ta thích vốn không phải là mình. Nếu đã vậy thì đừng trách tôi không khách sáo. Tôi giơ hai tay 10 ngón lên. Liễu Như Yên, cậu vì một cái bát mì ăn liền miễn phí mà bắt tôi ăn mì gói vị rau mùi suốt 10 ngày. Mà tôi vốn không ăn được rau mùi thì sao chứ? Cậu có thể không cho gói gia vị vào mà. Sau đó cô ấy cũng giơ lên 10 ngón tay. Trong ý chắc của cậu có hơn 10 cục cưng. Tôi đếm không hết 2 bàn tay. Cậu rõ ràng biết mà. Đó là những em bé thật sự tôi chăm sóc. Khi làm thêm ở nhà trẻ, cô ấy bịt tai lại không nghe. Tôi nóng này. Năm ngoái cậu tặng tôi một cái áo phao. Trời lạnh thì bắt tôi mặc. Đợi lúc cậu lạnh thì lại cởi ra đưa cho cậu. Vấn đề là giữa mùa đông cậu chỉ mặc một cái áo len. Ra khỏi lớp là tôi lạnh cóng. Chỉ có thể đứng run rẩy trong gió. Nhắc đến chuyện này, cô ấy cũng hăng lên. Mỗi lần chúng ta uống nước chanh của Mitsu, cậu đều uống một ngụm thật to, nuốt hết cả hạt chanh. Nắp hộp sữa chua cũng để cậu liếm. Túi que cay cũng đưa cho cậu chấm bánh bao. Sau khi lôi hết chuyện cũ ra, kể cả hai chúng tôi chợt nhận ra đều là lỗi của sự nghèo đói. Chia tay đi, chỉ vì tôi không có tiền. Cậu muốn chia tay với tôi? Không phải, là vì cả hai chúng ta đều không có tiền. Hai chúng tôi liền phân chia công việc ngay tại chỗ. Công việc chạy vặt mua đồ hộ được chia cho tôi. Công việc đi học hộ, làm bài tập hộ thì cho cô ấy. Vì thị trường trong trường học rất lớn, chúng tôi còn ký một hiệp ước hợp tác thân thiện sau chia tay. Đảm bảo không vì chia tay mà cố tình phá hoại việc kinh doanh của nhau. Có cơ hội kiếm tiền thì cùng nhau chia sẻ. Còn về tài khoản xem phim thì cậu một ngày, tôi một ngày, dùng đến cuối tháng. Dẫn đến việc chúng tôi chia tay. Nửa tháng rồi mà vẫn cùng nhau ăn cơm ở nhà ăn. Bạn cung phòng không hiểu, hai người chia tay hòa bình thế à? Cậu không hiểu được nỗi khổ của người nghèo đâu. Sau khi không yêu đương nữa, tôi dồn hết tấm sức ngoài việc học vào việc kiếm tiền. Chạy giao đồ ăn chỉ là những kỹ năng cơ bản của tôi. Tôi còn kinh doanh mua chung trái cây, game cày thuê, giặt quần áo. Chỉ vì sinh viên bây giờ lười quá. Kiếm không hết, căn bản là kiếm không hết tiền. Chị khóa trên trong câu lạc bộ thấy tôi chăm chỉ như vậy nên mềm lòng. Đàn em kiếm thế này chỉ là tiền lẻ thôi. Chị ấy cái mắt nhìn tôi từ đầu đến chân rồi gật gù. Điều kiện cũng không tệ. Chị dạy em cách kiếm một món lớn. Chị ơi, em chỉ bán nghệ. Em còn muốn bán nghệ à? Mơ đẹp quá nhỉ. Trong đơn đăng ký vào câu lạc bộ của em, phần tài năng ghi là không có. Lúc này tôi mới biết, chị ấy là một câu sơ có chút danh tiếng. Chị ấy nhận hợp đồng quảng cáo, dạy tôi cách trang điểm, giúp tôi tạo hình. Ngày diễn ra sự kiện, tôi tay chân cứng đờ tạo dáng để chụp ảnh. Vừa quay đầu lại thì thấy Liễu Như Yên. Cô ấy vậy mà lại mặc đồ đôi với tôi. Nhân vật cặp với tôi, cặp đôi này rất hot. Mọi người ở đó cứ giục chụp ảnh chung. Tôi và Liễu Như Yên chỉ có thể nghiến răng nghiến lợi chụp chung. Trong mắt không có chút tình ý nào, chỉ có quyết tâm đè bẹp đối phương. Liễu Như Yên đỏ mặt lén lút dựa vào tôi. Tôi đẩy cô ấy ra. Muốn cướp sĩ bắt nạt của tôi à? Mơ đi, chị khóa trên đã nói, nếu ảnh cá nhân đẹp, ban tổ chức sẽ cho lì xì riêng. Cứ chụp ảnh chung mãi, chỉ ảnh hưởng đến hiệu suất ra ảnh của tôi thôi. Liễu Như Yên thì thầm bên tai tôi. Trước đây, ai là người thích ông tôi tự sướng nhất nhỉ? Bây giờ chụp một tấm ảnh chung mà cậu cũng không muốn. Tôi không nói gì, chỉ mải mê chụp ảnh. Cuối cùng, nhờ sự nỗ lực tôi đã nhận được 1.000 tiền thưởng, còn Liễu Như Yên đã rời đi từ sớm. Sau khi tan cuộc, tôi mới biết cô ấy vì ngoại hình nổi bật đã được một tay săn tìm tài năng. Tôi rất bất bình, tại sao lại chọn cô ấy mà không chọn tôi? Cũng đẹp trai lắm chứ. Bộ chị khóa trên lừa một cái, giới giải trí không bao giờ thiếu trai đẹp, chỉ thiếu mỹ nhân thôi. Một thời gian dài sau đó, tôi không gặp đại Liễu Như Yên nữa, còn tôi dưới sự dẫn dắt của chị đã kiếm được một chút tiền.
Sắp đến kỳ thi cuối kỳ, tôi phải dành thời gian ôn tập nên đã từ chối hết các công việc làm thêm bên ngoài. Tôi nhận một công việc múc cơm ở nhà ăn. Thấy bạn cùng phòng tôi múc cho cậu ta 2 muỗng lớn. Gặp Liễu Như Yên tôi lại như bị bệnh. Một muỗng thịt kho tàu cuối cùng chỉ còn lại 2 miếng. Tôi bằng móng tay. Tôi thề tôi tuyệt đối không phải vì anh chàng đẹp trai bên cạnh cô ấy yêu tôi thì chỉ cho tôi ăn đậu phụ. Đổi người khác thì được ăn thịt kho tàu. Đối xử phân biệt như vậy tôi không phục. Liễu Như Yên cau mày nhìn món thịt kho tàu trên thực đơn. Không nói gì, chàng trai bên cạnh cô ấy lên tiếng trước. Bạn ơi, món này suất ít quá thì phải. Tôi sẽ tìm quản lý nhà ăn để khiếu nại cậu. Tôi biết anh ta là con trai của ông trùm điện ảnh Sở Nhân Mỹ. 1 tháng trước, trong trường đã có tin đồn Liễu Như Yên và vị thiếu gia họ Sở này đang hẹn hò. Sao số cô ta lại tốt thế? Rõ ràng cùng nhau làm câu sơ, cô ta lại được săn tìm tài năng, phát hiện sắp bước vào gia đình giàu có. Lần này cô ta đã hẹn hò với một thiếu gia thật. Vậy tiểu thư giàu có của tôi ở đâu? Sở Sinh thấy tôi không nói gì, còn định nói thêm, tôi đã nhanh tay giật lấy khay cơm của anh ta. Trước khi anh ta kịp mở miệng, múc liền 2 muỗng thịt kho tàu lớn. Thịt kho tàu này ngon lắm, chỉ còn lại nhiêu đây thôi, cho cậu ăn hết đó. Tôi thật đáng chết. Tôi sẽ không khiếu nại cậu đâu, hay là cậu cứ tát tôi một cái đi. Sở Sinh kết bạn WeChat với tôi ngay trước mặt Liễu Như Yên. Liễu Như Yên không nói gì, giành lấy Sugar Daddy. Liễu Như Yên chẳng phải chỉ được cái xinh đẹp thôi. Tôi Trang Bất Phàm cũng đâu có kém, không tìm được tiểu thư giàu có thì tôi cướp thiếu gia của cô ta. Tôi mỗi ngày đều hỏi han ân cần, liên tục bấm like trên trang cá nhân của thiếu gia. Anh ta buổi sáng đăng ảnh ly cà phê, tôi liền khen, đến cả đầu ngón tay của anh cũng toát lên vẻ đẹp. Anh ta đăng ảnh tự sướng, tôi là người đầu tiên bình luận, chỉ cần đẹp trai một chút là được rồi, không cần phải đẹp trai đến mức hoàn hảo như vậy đâu. Anh ta nửa đêm chụp ảnh mặt trăng, tôi nhanh chóng bấm like, em tắt mặt trăng đi, anh còn sáng hơn. Nhiều lần như vậy, Liễu Như Yên không chịu nổi nữa. Trang Bất Phàm, sao trước đây tôi không biết cậu lại nịnh bợ giỏi thế? Vì nắp sữa chua của chúng ta đều bị tôi liếm hết rồi, cậu làm gì có cơ hội liếm. Nửa tiếng sau tôi nhận được 50 chai sữa chua, đủ cho cậu liếm chưa? Lau mà liếm nắp sữa chua của cậu đi. Đừng có nịnh bợ anh ta nữa. Đúng là phong thái tổng tài bá đạo. Cô nàng Liễu Như Yên này, danh phận còn chưa có mà đã ra tay hào phóng như vậy rồi. Ai mà tin được trước đây cô ấy mua một chai sữa chua cũng phải đắn đo 3 lần. Bây giờ tiện tay đổi bạn trai cũ đi cũng là 50 chai. Đúng là tìm được gia đình giàu có thì dễ phát lên thật. Thế là tôi càng quyết tâm hơn trong việc cướp Sugar Daddy. Có công mài sắt có ngày nên kim. Dưới những lời khen có cánh mỗi ngày của thiếu gia họ Sở dần dần mở lòng. Trang Bất Phàm, sao cậu khéo ăn nói thế? Là do anh vốn đã hoàn hảo. Em chỉ nói sự thật thôi. Lừa anh đấy. Anh tuy đẹp trai thật, nhưng những câu khen ngợi đâu tự nhiên mà có. Chẳng phải là do tôi mỗi ngày thức khuya dậy sớm tu luyện trên mạng hay sao? Hết cách rồi, không nỗ lực thì lấy gì mà cướp Sugar Daddy. Nhưng chiêu này rõ ràng rất hiệu quả với Sở Sinh. Anh ta ngày càng thích tìm tôi nói chuyện, thậm chí còn chỉ định tôi làm người chơi game riêng của mình, giá còn cao hơn nhiều so với thị trường. Để có thể gánh anh ta, tôi đã đặc biệt khen anh ta không ngớt lời. Suốt trận đấu, anh ta vui đến không ngậm được miệng. Cậu đúng là như lời chị tôi nói. Thái độ phục vụ tuyệt vời. Tôi đang bận tập trung cướp rồng. Không nghe rõ chị cậu là ai? Chị ấy quen tôi à? Tôi đang nói chị gái tôi. Bảo là người chơi cùng giỏi phải như cậu vậy. Đó là vì tôi là người chơi cùng ba có kỹ thuật, có thực lực, có thái độ. Trải nghiệm chơi game của Sở Sinh rất tốt, đã giới thiệu cho tôi rất nhiều khách hàng. Là Phú Nhị Đại, Trang Bất Phàm, những người bạn thân của tôi đều đã giới thiệu cho cậu rồi. Cậu hiểu mà. Tôi hiểu. Không được nói cho Liễu Như Yên biết, mối quan hệ tiền bạc không phân biệt trước sau, ai nỗ lực hơn, người đó sẽ nhận được sự ưu ái và tài nguyên của Sugar Daddy. Tôi dựa vào mối quan hệ của thiếu gia họ Sở mà kiếm được bộn tiền. Khi gặp lại Liễu Như Yên ở nhà ăn, tôi không hiểu sao lại thấy hơi chuột dạ. Tôi không run, tôi múc cho cô ấy một muỗng thịt kho tàu đầy ắp. Cô ấy chỉ sững lại một chút rồi không nói gì. Đợi đến khi tiền tiết kiệm trong thẻ của tôi vượt qua 5 con số. Tôi cũng đã thi xong cuối kỳ. Về nhà nghỉ đông, tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Trong nhà, tôi đi vòng quanh phòng khách 3 lần, nhìn trần nhà và sàn nhà cũng 3 lần. Sao con cảm thấy nhà mình có vẻ đã thay đổi? Tường trắng hơn, cửa sổ sáng hơn. Mẹ tôi đáp, lần trước không phải đã nói với con rồi sao? Bạn của bố con sửa nhà còn thừa ít vật liệu. Thợ sửa nhà cũng chưa hết ngày công, nên tiện thể sửa lại nhà mình một chút. Tôi nhìn chằm chằm vào mẹ một lúc lâu, cho đến khi vẻ mặt bà trở nên bối rối. Bà đưa tay vuốt tóc. Tôi nhanh mắt, chỉ vào chiếc vòng tay cà tia lộ ra từ cổ tay áo bà. Mẹ, sao mẹ lại trở nên phù phiếm thế? Còn mua cả hàng giả nữa. Ai lại nói mẹ mình như thế? Với lại mẹ đây đã trả ngày. Cái vòng bạc còn giá hơn cả tuổi con rồi, đeo cái này thì có sao? Thôi được rồi, hàng giả cũng không đáng, mẹ cứ đeo cho vui đi. Nhà tôi trở nên náo nhiệt hơn vì tôi trở về. Tôi lôi ra những thứ đã mua sẵn. Mẹ, con không ở nhà mẹ vất vả quá. Mẹ còn gầy hơn cả hè năm ngoái. Ăn nhiều thịt vào để bồi bổ nhé. Dụng cụ hỗ trợ lật người cho bố con. Người đang liệt trên giường. Cái này có thể dùng để lật người. Mẹ sẽ không phải tốn sức nữa. Hai lọ canxi cho bà nội bị loãng xương của con. Ba ơi, con còn đăng ký cho bà một lớp tập bát đoạn. Mỗi sáng 7 giờ, tập trung ở quảng trường dưới khu nhà mình. Tôi sắp xếp mọi thứ đâu ra đó. Ba người có mặt ở đó nhìn nhau không nói nên lời. Một lúc lâu sau, mẹ tôi vỗ tay trước bố và bà. Tôi cũng không chịu thua kém. Tiếng vỗ tay vang dội. Chắc họ cảm động lắm. Mùng 1 Tết, Sở Sinh lại giới thiệu cho tôi một Sugar Daddy mới. Bất phàm. Đây là Bạch Ngưng Băng, bạn thân của gia đình tôi. Cô ấy không chỉ có tiền mà còn ngây thơ ngọt ngào. Tôi hiểu ngụ ý rồi. Bạch Ngưng Băng cũng giàu như anh ta.
Là kiểu gia đình giàu có mà tôi muốn. Răng của Bạch Ngưng Băng quá thấp, để chơi đôi với cô ấy, tôi phải đổi sang tài khoản chính. Đã lâu không dùng để mời, lại phát hiện Liễu Như Yên cũng ở trong đó. Hóa ra Bạch Ngưng Băng không yên tâm về tôi, đã thuê hai người chơi cùng. Chết người hơn là lúc tôi và Liễu Như Yên chia tay, đã quên hủy mối quan hệ cặp đôi. Biểu tượng cặp đôi cấp 19 của chúng tôi rất chói mắt. Xin lỗi nhé, tôi không biết các bạn chơi cùng phải kết đôi mới có thể nhận đơn cùng nhau. Tôi thuận nước đẩy thuyền. Đúng vậy, là luật ngầm của nghề. Thực ra tôi không thân với cậu ấy lắm đâu. Liễu Như Yên chỉ gõ hai chữ. Hey hey. Trận đấu bắt đầu tôi ghi nhớ nguyên tắc. Ba có của người chơi cùng liên tục gọi cục cưng, luôn nịnh bợ Sugar đi. Giọng của Bạch Ngưng Băng có chút ý cười. Cậu gọi tôi là cục cưng trước mặt bạn gái mình có vẻ không hay lắm. Ai ngờ Liễu Như Yên nhân lúc tôi đang bận mở giao tranh đã lên tiếng trước. Trong điện thoại cậu ta có hơn 10 cục cưng lận. Nói lại lần nữa, đó là mấy em bé ở nhà trẻ. Lúc thanh toán, Bạch Ngưng Băng đã trả hết tiền cho Liễu Như Yên. 5 trận Liễu Như Yên được 1.000, tôi được 500. Tôi không phục, tại sao Liễu Như Yên lại đắt hơn tôi? Liễu Như Yên khoe danh hiệu MVP 5 năm của mình. Chơi dở thì luyện thêm đi, không được nữa thì trả tiền, tôi dạy cho cũng được. Ngay trở lại trường mẹ tôi lưu luyến không rời. Bà nhất định đòi đi tàu điện ngầm tiễn tôi ra tàu ga. cao tốc. Đợi lễ ngày mồng 1 tháng 5 con về sẽ tiếp tục hầm Mẹ tôi chân. có chút hoảng hốt, nhỏ giọng nói, hay là con đừng về nữa. Lễ ngày mồng 1 tháng 5 cũng không kiếm được bao nhiêu. Về nhà với bố mẹ không ảnh hưởng đến việc kiếm tiền của Mẹ con tôi đâu. nuốt Nước bọt. Tiễn tôi đến ga tàu xong liền quay người đi ngay. Không hiểu sao tôi có cảm giác mẹ như đang chạy trốn. Tàu vào ga tôi không nghĩ nhiều. Lên xe. Trên đường đi tôi ngủ gà. Ra khỏi nhà ga, một chiếc Yoshi dừng chính xác trước mặt tôi. Bất phàm, người đến là Sở Sinh. Anh ta ngồi ở ghế phụ. Tôi dụi mắt. Mới nhìn rõ người ngồi ở ghế lái là Liễu Như Yên. Trái tim vốn đã ấm ướt của tôi như bị phủ thêm một lớp bụi. Tôi ngồi ở hàng ghế sau của chiếc Maserati. Nhưng loại não này nhìn hai người phía trước. Bất phàm, nghe nói cậu có một cái bật lửa hình chìa khóa ông Tô. Tôi trước đây hay đọc tiểu thuyết tổng tài bá đạo, trong đó toàn lái ông Tô. Đúng vậy, đàn ông thích ông Tô. Phụ nữ thích Maserati. Không biết chị tôi nghĩ sao? Nhất quyết đòi mua Yoshi. Liễu Như Yên ho nhẹ một tiếng. Tôi không để ý, chỉ nhìn Sở Sinh. Đây là xe của chị cậu à? Đúng vậy, cho tôi mượn lái thử. Bất phàm, cậu cũng thích Yoshi à? Vậy thì sở thích của cậu và chị tôi khá giống nhau đấy. Hay là để tôi giới thiệu chị ấy cho cậu nhé. Tôi bất giác liếc nhìn Liễu Như Yên. Cô ấy đang tập trung lái xe, không một gợn sóng. Thôi bỏ đi. Thực ra tôi thấy Bạch Ngưng Băng cũng rất thú vị. Chủ yếu là cô ấy tốt bụng lại hào phóng. Kim cương thì tặng tôi cả đống. Tiền của cô ấy thực sự quá dễ kiếm. Chị tôi vừa dịu dàng hào phóng lại xinh đẹp. Bạch Ngưng Băng thì là cái thá gì? Lần này đến lượt tôi cạn lời. Bạch Ngưng Băng trong giới phú nhị đại của các cậu, cấp bậc thấp thế à? Chẳng trách lại có thể làm bạn với tôi. Tôi thấy cô ấy khá xuất sắc. Làm bạn gái chắc cũng rất tuyệt. Sở Sinh không nói gì, trái lại Liễu Như Yên như bị sặc. Hông một tràng kinh thiên động địa. Cắt ngang cuộc nói chuyện của chúng tôi lại trở về với sự chăm chỉ như trước đây. Ngoài việc làm câu sơ, tôi vẫn hoạt động tích cực trong trường, chạy vặt giao đồ ăn, giặt đồ, chơi game, chủ yếu là bận rộn kiếm tiền. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là Liễu Như Yên cũng đã quay lại nhóm làm thêm của trường. Trước đó cô ấy đã không hoạt động một thời gian dài. Có người còn nói cô ấy đã bán được đại gia thành công. Không cần phải, lúc đó tôi không phản bác, chỉ lặng lặng dùng quyền quản trị viên đá người đó ra khỏi nhóm. Liễu Như Yên không giải thích gì, chỉ nhận rất nhiều việc như trước đây. Thậm chí còn chủ động giới thiệu những công việc phù hợp với tôi cho tôi. Tôi có chút bối rối nhưng cũng bình thản chấp nhận. Thậm chí khi nhận được một đơn đi học hộ cho hai người, tôi còn hỏi cô ấy có muốn làm cùng tôi không? Chỉ hỏi bâng quơ, nhưng Liễu Như Yên quay lại đáp rất nhanh. Có. Tối hôm đó tôi gặp cô ấy lúc đang múc cơm ở nhà ăn, đã múc thêm cho cô ấy một bữa. Mắt Liễu Như Yên cong lên, ánh mắt long lanh. 3 ngày sau đồng hồ và tai nghe của tôi bị mất. Đồng hồ tuy là hàng giả, nhưng là bố tặng. Tai nghe là do Liễu Như Yên tiết kiệm 2 tháng để mua cho tôi. Tôi chạy khắp trường cũng không tìm thấy, đành phải đăng lên trang của trường để hỏi. 5 phút sau Liễu Như Yên nhắn tin tôi biết ở đâu. Phí manh mối là 10 tệ. Tôi chuyển khoản ngay lập tức. Trong bài viết hôm nay trên trang chính thức của trường, đoạn thứ 6 ảnh thứ 3 có cặp sách và bình nước của cậu. Tôi đã hỏi rồi, họ chụp ở tầng 3 thư viện. Cậu đến quầy tìm đồ thất lạc ở tầng 3 là sẽ thấy. Tôi mắt chữ Anh mồm chữ O, đúng là một thá tử giỏi. Liễu Như Yên lại gõ thêm một dòng. Tôi không có theo dõi mọi thứ liên quan đến cậu để tìm manh mối đâu. Tôi chỉ tình cờ thấy. Tình cờ nhớ ra thôi, đúng là vẽ rắn thêm chân. Tôi vừa muốn cười lại vừa thấy khó xử. Chúng ta như thế này thì Sở Sinh phải làm sao? Không biết từ lúc nào tôi đã coi anh ta như một người anh em tốt. Tôi quyết tâm trả lời cô ấy. Thứ nhất, cảm ơn. Thứ hai, Liễu Như Yên, tôi đã có bạn gái mới rồi. Lừa cậu đấy, nhưng tôi thật sự đã nhận một công việc, đóng giả bạn trai của một phú nhị đại. Khi nhìn thấy Sở Sinh ở giữa sân khấu, tôi nhìn về phía Bạch Ngưng Băng, lúc cô tìm tôi đóng giả bạn trai. Cũng không nói là ở tiệc sinh nhật của bố Sở Sinh. Bạch Ngưng Băng sờ mũi lùi lại một bước. Cậu cũng có hỏi đâu, cậu nghe 3.000 tệ một ngày là đồng ý ngay lập tức mà. Đã đến rồi, tôi bèn ngồi xuống ăn lấy ăn để. Tôi ăn liền 3 con qua hoàng đế. Lần này cả bàn đều nhìn tôi, dùng ánh mắt để sỉ nhục tôi. Có người còn xì xào, tưởng tôi không nghe thấy. Băng tìm đâu ra tên nhà quê này vậy? Cả đời chưa được ăn hải sản à? Này đừng nói vậy,
Nhìn cậu ta ăn ngon thế kia tôi cũng thèm rồi. Nhà quê gì chứ? Các người có thấy cái đồng hồ của cậu ta không? Dí chết mình đấy. Tôi chỉ thấy buồn cười, thậm chí còn muốn hét lên với họ là hàng giả. Nào ngờ giây tiếp theo tôi nghe người đó nói, chắc chắn là hàng thật. Bây giờ trên thị trường ít nhất cũng phải 2 triệu, rồi hàng thật không phải giả. Phải nói là tôi hoang mang. Vừa định đứng dậy, thì thấy người trên sân khấu đã đổi thành Liễu Như Yên. Liễu Như Yên cầm ma câu dâu, trông có vẻ rất thân quen với bố của Sở Sinh. Bố Liễu Như Yên gọi một tiếng tròn vành, rõ bên dưới là một tràng pháo tay. Tôi càng buồn hơn, bạn gái cũ trở thành con dâu nhà giàu. Tôi nên ghen tị hay ngưỡng mộ đây? Liễu Như Yên dừng lại một chút rồi nói tiếp, con rất may mắn. Sau khi bị bắt cóc, vẫn có thể tìm lại được gia đình mình. Và trong những năm qua, gia đình con cũng chưa bao giờ ngừng tìm kiếm con. Cảm ơn bố, tôi giữ người. Nhìn những bức ảnh được chiếu trên màn hình lớn, trong lời kể của Liễu Như Yên, toàn bộ câu chuyện đã được hé lộ. Khi nhìn thấy Sở Sinh ở giữa sân khấu, tôi nhìn về phía Bạch Ngưng Băng, lúc cô tìm tôi đóng giả bạn trai. Cũng không nói là ở tiệc sinh nhật của bố Sở Sinh. Bạch Ngưng Băng sờ mũi lùi lại một bước. Cậu cũng có hỏi đâu, cậu nghe 3.000 tệ một ngày là đồng ý ngay, lập tức mà đã đến rồi. Tôi bèn ngồi xuống ăn lấy ăn để. Tôi ăn liền 3 con qua hoàng đế. Lần này cả bàn đều nhìn tôi, dùng ánh mắt để sỉ nhục tôi. Có người còn xì xao, tưởng tôi không nghe thấy. Bạch Ngưng Băng, tìm đâu ra tên nhà quê này vậy? Cả đời chưa được ăn hải sản à? Này đừng nói vậy, nhìn cậu ta ăn ngon thế kia tôi cũng thèm rồi. Nhà quê gì chứ? Các người có thấy cái đồng hồ của cậu ta không gì? Chất mình đấy. Tôi chỉ thấy buồn cười, thậm chí còn muốn hét lên với họ là hàng giả. Nào ngờ giây tiếp theo, tôi nghe người đó nói, chắc chắn là hàng thật. Bây giờ trên thị trường ít nhất cũng phải 2 triệu rồi hàng thật. Không phải giả, phải nói là tôi hoang mang. Vừa định đứng dậy, thì thấy người trên sân khấu đã đổi thành Liễu Như Yên. Liễu Như Yên cầm ma cô dâu, trông có vẻ rất thân quen với bố của Sở Sinh. Bố Liễu Như Yên gọi một tiếng tròn vành, dỡ chữ bên dưới là một tràng pháo tay. Tôi càng buồn hơn, bạn gái cũ trở thành con dâu nhà giàu. Tôi nên ghen tị hay ngưỡng mộ đây? Liễu Như Yên dừng lại một chút rồi nói tiếp, con rất may mắn. Sau khi bị bắt cóc vẫn có thể tìm lại được gia đình mình. Và trong những năm qua, gia đình con cũng chưa bao giờ ngừng tìm kiếm con. Cảm ơn bố, tôi giữ người. Nhìn những bức ảnh được chiếu trên màn hình lớn, trong lời kể của Liễu Như Yên, toàn bộ câu chuyện đã được hé lộ. Hóa ra Liễu Như Yên ở lễ hội truyện tranh vì ngoại hình nổi bật đã được một tay săn tìm tài năng của tập đoàn Sở Thị. Khi đến công ty ký hợp đồng ngày hôm đó đã gặp Sở Sinh. Sở Sinh nhìn một cái đã nhận ra Liễu Như Yên rất giống mẹ anh ta, rất có thể là người chị gái đã mất tích từ lâu của anh. Sau đó quả nhiên đã chứng thực đúng là như vậy. Biết thế đã không chia tay. Bạn gái cũ lại là tiểu thư nhà giàu. Thật sự thế giới này đúng là một sân khấu tạm bợ khổng lồ. Tôi chỉ mải mê hối hận. Mơ mơ màng màng đã bị dẫn đến trước mặt bố của Liễu Như Yên. Ông ấy nhìn tôi một lúc lâu rồi gật đầu. Là mẫu người mà mẹ con bé thích. Mắt nhìn của con giống mẹ con đấy. Tôi ngơ ngác nhìn Liễu Như Yên. Sở Sinh cười tê tốt. Anh rể, là em bảo Bạch Ngưng Băng lén đưa anh đến đây đấy. Chị em cứ đủng đỉnh mãi mà không nói rõ với anh. Anh ta bước lên nắm lấy tay Bạch Ngưng Băng. Chúng tôi mới là một cặp. Nhưng em không nhịn được nữa. Anh cứ khen Bạch Ngưng Băng mãi. Em cũng ghen đấy. Uổng công tôi còn định dùng Bạch Ngưng Băng để khéo léo từ chối chị. Hóa ra tôi chỉ là một phần trong vở kịch của các người. Liễu Như Yên nắm lấy tay tôi, nắm rất chặt cho đến khi tiệc tan cũng không buông ra. Mai đến cuối cùng chỉ còn lại hai chúng tôi. Em không nói với anh là vì không biết phải nói thế nào. Lúc đó vì phát hiện em không phải tiểu thư nhà giàu, anh đã muốn chia tay với em. Em rất sợ anh vốn không thích em, mà chỉ muốn tiền thôi. Trang Bất Phàm, anh có bằng lòng cho em một cơ hội nữa không? Lòng tôi gợn sóng. Trước khi câu anh bằng lòng kịp thốt ra, tôi đột nhiên nhớ ra một chuyện. Liễu Như Yên, em đi đến trung tâm thương mại với anh trước đã. Tôi dẫn Liễu Như Yên đến quầy hàng hiệu để giám định thật giả của chiếc đồng hồ, xem có đúng như lời người đó nói không. Nhưng khi chạm mặt hai người đó ở tầng 2 của trung tâm thương mại, tôi đã biết sự thật. Người bố không hề liệt trên giường của tôi lúc này đang xách hơn 10 túi đồ đi nhanh như bay. Người mẹ gầy gò của tôi mặc một bộ đồ hàng hiệu, còn ở sân trượt băng bên dưới, bà nội bị loãng xương của tôi đang lướt đi như rồng bay. Được rồi, thế giới này không phải là một sự nhầm lẫn lớn, mà là một vở kịch lớn. Bố mẹ tôi nhìn nhau, trước mặt tôi như hai con chim cút run rẩy. Con trai, bố cũng chỉ sợ con vì điều kiện quá tốt mà không cố gắng. Đúng vậy, mẹ giả nghèo chỉ là hy vọng con có thể tích cực vươn lên. Con xem những đứa con nhà bạn bè, không đứa nào nên thân. Cả hai người họ nói liền thoáng ghép lại sự thật về việc giả nghèo trước mặt tôi. Tôi nhìn sang Liễu Như Yên bên cạnh, rất lâu không nói nên lời. Hóa ra tôi cũng là một phú nhị đại.